Con thích kiểu giống chị Huyền. Ủa, em đâu có là người sơ chị. Ủa, Nhập giống như chị Huyền là như thế nào con? Lớn tuổi hơn em. Rồi xong, ok, đơn. Có nghĩa là con chỉ cần... thứ sáu. Tất cả những giá trị của em chỉ nằm ở độ tuổi của em. Thôi sao giờ em cảm thấy cảm ơn cái độ tuổi của em như này luôn đi chị. Đó là lợi thế duy nhất của em mà. Và cái sự sexy của cái người mà lớn tuổi nó khác với lại những bạn mà đồng trang lứa với con hoặc là nhỏ tuổi hơn con. Sexy của người lớn tuổi như nào? Là người lớn tuổi. Có là một người lớn tuổi. Đừng Hãy cho chị nhìn thấy. Đừng quan tâm đến em. Đừng quan tâm đến em nữa. Mấy ai cho tình yêu mà buồn phí hoài, hãy học trò đi trước khi nhận lại hết tình yêu như ý thao. Xin chào mọi người, mình là Du Kỳ Nguyễn, mình 26 tuổi. Hiện tại mình đang kinh doanh cùng với lại công ty của gia đình mình về ngành thời trang. Thường thì mình rất là thích đi xem phim, đi dạo và đặc biệt mình có một sở thích không thể nào mà bỏ được, đó chính là tập gym. Thường mọi người đánh giá mình là một người rất là khó tính, nhưng thật ra là mình rất là thoải mái. Có thể là cái gương mặt của mình thì nhìn nó hơi nghiêm túc và khó tính thôi. Mình là nữ, mình đang tìm kiếm một bạn nữ. Gu của mình thì là chắc là những bạn nữ hơn tuổi. Người yêu cũ của mình hơn mình 5 tuổi thì mình rất là mong muốn một bạn nào đó hơn tuổi của mình. Càng lớn tuổi thì càng hấp dẫn mình thì phải. Hôm nay là em có mặt thay Dustin để ngồi cùng một ghế và để được tiếp những câu chuyện cùng với chị Miêu, với một bạn người chơi mới ngày hôm nay. Sex Guru đang cảm nhận trong căn phòng này quá nhiều âm tính. Tôi cần một chút dấu hiệu của dương tính ở đây. Nó dừng ngay lại chỗ nào nào. Giới thiệu với chị Miêu, đây là Yuki Nguyễn. Con thưa cô. Con thưa cô. Con là Du Kỳ Nguyễn, con 26 tuổi. Yuki tự nhận mình là một người có gương mặt khó gần chị. Gương mặt khó gần. Hãy nhìn cái mặt đấy. Mặt đấy là định nghĩa của sự khó gần. Sao con lại nghĩ như vậy? Cái đó là do nhận xét của bạn bè. Cô thì cô không thấy như vậy. Nếu mà về chị em mình hay nói nhiều về thuyết năng lượng á. Năng lượng của Yuki rất tuyệt vời luôn á. Em cũng cảm thấy thế. Em cảm giác rằng là trong ba người ngồi đây thì đây là cái năng lượng dễ gần nhất luôn. Mình mới là hai con Con gà có héo hon nè. Yuki, bạn cô tưởng tượng là con đến một cuộc hẹn thì cô sẽ rất yên tâm vì cái người đối diện của mình hình như đã chuẩn bị đầy đủ những bộ luật nguyên tắc cá nhân, gọi là luật hành xử. Vâng. Và mình rất là yên tâm ở vị thế là người nữ á, là mình rất yên tâm là hôm nay có người take the lead rồi. Bạn có thể điều này khiến cho các cô gái trẻ mà lúc nào cũng gào lên là muốn được tự do, muốn được tôn trọng thì cảm thấy rằng là anh gia trưởng quá. Nhưng mà thật sự là đối với một người mà đàn bà tính đã phát triển một cách đầy đặn á, thì rất yên tâm trao cho cái người này. Tại vì người này là nguyên tắc hành xử là đã được thiết lập. Đúng, chính xác. Người này có khả năng đặt mình ở vị thế thoải mái. Thật sự là trong bản chất của bạn vẫn còn một chút xíu gọi là tính âm á, là tính của con mèo á. Nhưng mà lại con mèo ở thế chủ động, là luôn biết cách đặt mình ở vị thế thoải mái, bất kể rằng mình đang ở trong một môi trường khó thoải mái như thế nào. Vâng. Điều đó làm cho người nữ Con thật ra là con rất là flexible về chuyện giới tính. Mình phải biết được cái ưu điểm của mình là nằm ở đâu. Tại vì con là một nữ thì là con hiểu được tâm lý của các bạn như thế nào. Nhưng mà có thể là con rất là thẳng thắn và cương trực, con hay lại là có khuynh hướng nam. Vâng, đúng con có thể thành ra là con cung rất ứng là được luôn điều đó. Con rất là flexible ở cái chuyện đấy. Và đối với con thì không phải là cứ phải man, phải đàn ông, phải thế này thế kia thì mới là một người man. Không, manly hay không là ở rất là nhiều việc, với cách cư xử của mình như thế nào, cách nói chuyện, công việc, rồi về rất là nhiều thứ trong cuộc sống. Con nghĩ là những cái yếu tố đó nó sẽ quyết định nhiều hơn là về cái ngoại hình của mình. Cái đấy là lý do là tại sao mà hôm nay em thay Dustin ngồi đây. Thật ra đấy mới là lý do chính. Là bởi vì cũng có một điều đấy là thật ra là đối với trong cộng đồng LGBT thì các bạn gay thì mọi người cũng đã sẽ biết nhiều hơn so với cả những bạn là lesbian. Và
mọi người vẫn cứ hay có những cái mặc định hoặc là những cái gọi là định kiến là gay là phải ăn mặc là màu sắc rồi ẻo lả rồi phải hoa hòe hoa sói rồi cử chỉ là tay là phải hoa lan, tay hoa lan. Thì đối với cả các bạn lesbian thì mọi người sẽ có cái hình ảnh nhất Áo là thun cá sấu, chính xác, dép doctor. đầu phải cắt cuốc để Ok, chúng ta đang cố gắng tôn trọng sự khác biệt, nhưng đó không phải là một combo đẹp, thưa Chính các bạn. xác. đúng rồi đấy. Con đồng ý. Vicky định nghĩa thế nào về sự nam tính? Cái sự nam tính nó thông qua cái cách mà mình gồng gánh cái ngoại hình của mình phải thật là manly theo chuẩn của một người đàn ông, hay là mà thế nào là chuẩn của một người đàn ông? Các bạn hãy tự đặt ra những cái gì mà số đông có thể dễ dàng chấp nhận đó là chuẩn. Các bạn là những sinh vật hoặc là phi thường, hoặc là dị thường, hoặc là bất thường. Và chúng tôi sẽ đối xử với các bạn đúng như vậy. Và nếu các bạn đối xử với chúng tôi, những người ứng viên có khả năng hẹn hò với các bạn một cách cởi mở, một cái năng lượng tích cực. Ví dụ như là trong trường hợp đồng tính nữ, chúng tôi là những người nữ đã không chọn tìm sự dựa dẫm ở những nơi người đàn ông sinh ra đã là đàn ông một cách tự nhiên. Vậy rõ ràng chúng tôi đang thiếu cái gọi là năng lượng nam tính, năng lượng người hướng dẫn, năng lượng kẻ hoa tiêu trong cuộc đời mình. Thì điều đó sẽ khiến cho các bạn đồng tính nữ, và đặc biệt là butch, là đồng tính nữ có khuynh hướng nam á, càng phải làm việc cực lực hơn nữa. Tại vì về thể lý, con không thể đáp ứng được những cái áp lực mà một người đàn ông có thể làm. Thậm chí là khả năng multitask của đàn ông và đàn bà khác nhau, não bộ chúng ta làm việc khác nhau. Vậy thì đối với người đồng tính nữ có khuynh hướng nam, tức là butch, nghiêng về nam nhiều hơn á, thì các bạn phải làm việc cực lực hơn một người đàn ông bình thường rất nhiều để có được hạnh phúc, tình yêu và sự cân bằng. Con biết con là đồng tính nam từ khi nào? Từ khi con học cấp 2 nha, con rất là thoải mái với cái việc này. Con không có là đặt nặng quá hay là gồng mình quá. Chẳng hạn như là con không tiêm hormone, con không nghịch ngực. Con cảm thấy những cái điều đó nó không làm cho mình man lên. Con chơi thể thao mỗi ngày, con tập gym, con chơi thể thao, đi bơi này kia. Những cái điều đó nó vừa mang lại cho mình những cái sự bền chắc về đường dài. Chắc là con rất là may mắn khi mà có gia đình rất là hiểu mình, ủng hộ những việc mà con đang làm. Tại vì đơn giản cái cơ bản là con nghĩ cũng đúng, cái suy nghĩ của con nó cũng đúng, nó không phải là quá sai. Con không có làm gì đó mà nó gọi là nó đi quá cái giới hạn của bản thân, hay là cái đơn giản nhất thôi là nhìn cái bề ngoài của mình nó không quá gọi là ghê đi. Đẹp là cái điều đầu tiên, kể cả khi bạn như thế nào đi chăng nữa, bạn vẫn phải đẹp, vẫn phải gọi là có một cái ngoại hình rất là sáng láng, sạch sẽ. Gay kỳ thị straight, đồng tính kỳ thị dị tính, đồng tính nam kỳ thị đồng tính nữ, và tất cả mọi thứ trước khi chúng ta lên án kỳ thị, sự kỳ thị, chúng ta phải hiểu sự kỳ thị. Thì sự kỳ thị đôi khi nó đến chỉ qua mắt nhìn, bởi hình thức. Nếu tôi tìm đến với một người nữ, tại vì một người nữ so với một người nam á, ngay cả cái mùi mồ hôi, cái hormone hay cái sự am hiểu về cơ thể tôi, nó sẽ tinh xảo hơn người nam. Các bạn đôi khi nhiều ông mất cả cuộc đời chưa tìm ra được đường đến với điểm G, chứ đừng nói là điểm A. Thì trong khi đối với người nữ thì đó là one way, bam. Nó tiết kiệm thời gian hơn cho chúng tôi. Sự nương nhẹ, sự tinh xảo. Chứ chúng tôi không hề có nhu cầu tìm đến với một người nữ khác mà người nữ đó còn xấu hơn một người đàn ông bình thường. Nếu tôi đã chọn trốn đàn ông, tôi sẽ không chọn đến với sự thô thiển trong hình thức. Vâng, con đồng ý. Thì trong thế giới của tụi con, đó là thế giới mà sự tinh xảo trong tâm hồn người nữ gặp nhau và bù trừ cho nhau. Vâng. Thì thế hệ của con có vẻ như đã xuất hiện những cá thể làm được điều đó, là tại vì các con không đến từ một mối hận nào, các con đến từ sự lựa chọn tự thân. Vâng, thật ra những cái cô nói con chưa bao giờ con suy nghĩ quá nhiều, và con cũng chưa bao giờ vỗ ngực xưng tên rằng là tôi là lesbian hay gì hết. Con cứ để mọi thứ nó rất là tự nhiên thôi. Thật ra các bạn nhìn mình thì các bạn cũng đã hiểu, nhưng cho nên là mình không cần phải nói. Hàng ngày có rất là nhiều cái áp lực rồi, tại sao cái áp lực này lại là một cái áp lực rất là vớ vẩn? Con cảm thấy nhưng nó nói bình thế thường. thôi, cái áp lực về giới tính nó quay ngược trở lại câu chuyện rằng là tôi là ai. Đối với những người mà có thể là những thế hệ trước ấy, khi mà cái giới tính của họ không được công nhận, thì cái khao khát của cái người đó ấy, nó bỗng nhiên nó trở nên rất là mạnh. Khi người ta buộc người ta phải định vị là người ta trông giống nam hay người ta trông giống nữ, thì có thể cái lựa chọn của người ta là làm như thế nào đấy để trông nam tính nhất có thể. Vâng. Để vừa bù đắp về cái mặt gọi là tôi là ai và tôi muốn xã hội nhìn nhận tôi thế nào.
Thế nhưng cái lựa chọn này hơi xấu thật. Chị chỉ hy vọng rằng là các bạn trẻ, thật ra bây giờ các bạn có nhiều cơ hội để tiếp xúc với thẩm mỹ, các bạn có nhiều lựa chọn hơn rất là nhiều và các bạn cũng có nhiều hướng đi hơn. Càng ngày các xu hướng giới tính thì càng xuất hiện nhiều, thì không có lý gì mà về mặt ngoại hình mà lại không có nhiều sự lựa chọn hơn. Vâng. Và chị Miêu có ý muốn chia sẻ gì một chút về chuyên môn của chị không? Về chuyên môn của chị nghĩ rằng là bạn trẻ này đang biết chính xác mình có thể làm gì Vâng ạ. khi phải chiều chuộng cơ thể của một người nữ. Vâng. Con cũng không biết nói như thế nào nữa, nhưng mà con cũng khá là tự tin. Như Ki đang tìm gì ở đây? Con nghĩ là không hẳn là tìm một người yêu hay là tìm một cái buổi hẹn hò. Mình xác định đơn giản trước đó là một người bạn. Tại vì đối với con thì là càng nhiều mối quan hệ thì nó sẽ cho mình càng nhiều cơ hội. Con đã từng có một câu chuyện cũ nó cũng khá là dài, tầm 4-5 năm. Bạn đó hơn con 5 tuổi. Con rất là thích con gái lớn tuổi hơn mình. Chào mừng con đến với phi đội. Khi mà quen với người lớn tuổi thì nó rất là yên tâm. Con có thể tập trung vào công việc nhiều hơn. Câu chuyện đẹp như thế đã kết thúc lâu chưa? Dạ 2 năm. Và con quyết định là không quen ai sau đó. Con nhớ cái cảm giác rung động hồi đó, lâu rồi mình chưa có. Con tìm một người như thế nào? Con không có một cái định nghĩa hay là một cái tính cách cụ thể đó. Bản thân con rất khó hiểu luôn. Nhiều khi con nói chuyện nhưng mà nó sẽ rất là mâu thuẫn. Có những cái điều rất là mâu thuẫn, nhưng thực sự đó là những cái mà giống như là con rất dễ tính nhưng thực sự nhìn con rất khó. Con tự đánh giá bản thân mình rất là lộn xộn, thế nên con rất cần một cái người phụ nữ mà họ có thể lead được con. Con đã quá mệt mỏi với việc là phải lead người ta nữa rồi. Việc tìm một người phụ nữ có thể lead được con không khó. Tại vì bên trong bản lãnh của con thì con vẫn còn là trẻ con lắm. Con Vâng. Yes. Con đang mệt sau mối quan hệ vừa rồi. Vâng. Và lúc này con muốn nhờ ai đó lead giùm con. Cho đến khi con khỏe lại, cho đến khi con recover, cho đến khi cái bản năng của một leader sống lại trong con. Lúc đó mối quan hệ mới sẽ có mâu thuẫn. Cẩn thận coi chừng người mới chỉ là một người nữ phải đưa vai, đưa tay cho con cái lúc con đang mệt mỏi về tâm lý và cảm xúc như thế này. Nhưng khi con mạnh mẽ trở lại, cái thói gia trưởng của con lại lên, các nguyên tắc đặc để của con lại được ấn định và áp định, thì lúc đó con sẽ cần một người khác. Con đang cần một người bạn để cùng con đi qua giai đoạn này. Vâng. Nếu người đó vẫn có thể ở bên cạnh con khi con đã hồi phục lại tất cả sức bật của con trong cảm xúc, trong tâm lý và tình yêu, mà người đó vẫn được con chọn để ở bên cạnh, thì có thể đó sẽ là một mối quan hệ dài hơi khác. Còn nếu không, người đó sẽ đến với con với một sứ mệnh duy nhất là cho con bớt cô đơn và lead mọi thứ giùm con lúc này, dạy con một vài bài học thêm nữa trong ái tình và cuộc sống mà người đó sẽ ra đi. Con thích kiểu giống chị Huyền. Ủa, em đâu có người sơ chị. Nhập Giống như chị Huyền là như thế nào con? Lớn tuổi hơn em. Rồi, xong, ok, đền. Có nghĩa là con chỉ cần... Tất cả những giá trị của em chỉ nằm ở độ tuổi của em. Thôi, sao giờ em cảm thấy cảm ơn cái độ tuổi của em như này luôn ý chị. Đó là lợi thế duy nhất của em mà. Và cái sự sexy của cái người mà lớn tuổi khác với lại những bạn mà đồng trang lứa với con hoặc là nhỏ tuổi hơn con. Sexy của người lớn tuổi như nào? Người lớn tuổi, con là một người lớn tuổi. Đừng nhìn thấy, đừng quan tâm đến em, đừng quan tâm đến em nữa. Kiểu của con chỉ còn thiếu một điếu xì gà nữa thôi, nha, còn rất là bố già thôi. Có gu thích hưởng thụ, thích làm luật, thế nhưng vẫn có đôi khi tính kiểm soát rất là cao, và sẽ có một lúc nào đó ngay cả những người con gái cứng cỏi nhất, hoặc là ngay cả những người đàn bà như cô thì hay bị gọi là đại cường nữ. Vâng. Có những lúc chúng tôi cũng mệt. Chúng ta không thoát được một số phận chúng ta sinh ra là nữ. Sẽ có những lúc chúng ta kiệt quệ. Yeah. Con đồng ý và con rất là enjoy cái điều đó. Con rất là yêu bản thân mình. Nó lại đến nữa rồi, mỗi tháng một lần. Hello. Có những thứ chúng tôi không chọn chạy trốn mà chúng tôi sẽ chọn người cùng đi với mình qua nó thôi. Vâng, chính xác. Con mỗi tháng nó vẫn quay lại mà hello. Con không việc gì phải ngăn chặn nó. Rất là nhiều bạn phải ngăn chặn cái điều đấy. Thực ra ngăn chặn cái điều đấy thì nó sẽ mang đến
Nếu ta đã biết tuân thủ theo tiếng gọi trái tim của ta, tại sao ta không biết tuân thủ theo tiếng gọi của mẹ thiên nhiên? Tự nhiên đây không chỉ là cấu trúc cơ thể hay là cấu trúc sinh dục, chúng ta đều có thể xoay sở để có khoái cảm như nhau, mà tuân thủ theo cái tiếng gọi ở bên trong cũng như cấu trúc của mình. Lúc này con đang đi qua cái lúc như vậy và người bạn của con buộc phải rất thú vị đó con ạ. Vâng, nếu như không thì chắc là con cũng thuộc tuyếp dạng cả thèm chóng cha. Đây sẽ là một cái trường hợp sẵn sàng không đòi hỏi vén bức màn ngăn cách trong cuộc hẹn hò blind date. Nếu mà bạn ấy không thấy hợp. Vâng, chính xác ạ. Vén cái bức màn đấy là lại quay ngược lại là một cái sự lựa chọn của mỗi người. Và mình vẫn cần những điều khác biệt trong cuộc sống và tôn trọng tất cả quyết định của mọi người. Thế nhưng mà hơn ai hết là trước hết là chỉ hy vọng là Yuki có một cái trải nghiệm vui. Đi đến đây bỗng nhiên lại tìm thấy sau bức màn lại có một cái gì đó thú vị để muốn vén màn bước ra. Cái đó là trường hợp tốt, tại vì em vừa mới dùng từ trải nghiệm vui, chị sợ vén màn lên cái Yuki. Cười được là vui, cười được là Cười quá trời cười. Vậy là vui rồi. Xin chào các khán giả của Love is Blind. Mình là Khánh, hay còn gọi là Jane. Mình là nữ, năm nay mình 26 tuổi. Công việc hiện tại của Khánh là Miniature Hand Craftsman, là thợ thủ công về mô hình thu nhỏ. Khánh là ca sĩ Dinner Night. Let me tell you about a bee and a bird and the flower and the tree and the moon up above and the thing called love. Khánh có một châm ngôn, đó là dreams then do. Tại vì em là người rất là nhiều mộng mơ, nhưng mà mình không thể nào cứ sống mơ mộng mãi được. Ước mơ một cái gì đó thì mình phải tìm cách để thực hiện nó. Em rất là thích động vật. Con vật mà em thích nhất là sư tử, nhưng mà con sư tử bự quá em không nuôi được nên là em nuôi mèo. Em có rất là nhiều những cái giấc mơ. Đôi khi nó cần phải được đầu tư khá nhiều cho nó, nên là cái người bạn đồng hành mà em tìm kiếm thì chắc chắn phải là một người cực kỳ kiên nhẫn với em. Em theo một tôn giáo mà trong đó thì có một cái lời hứa đối với bản thân mình là không sử dụng những chất gây hại tới cơ thể của mình. Là đạo là đạo Mormon. Tên tiếng Việt là Chúa Giêsu Kitô và những tín hữu đời sau. Tụi em sẽ được khuyến khích là hẹn hò nhiều người để mình biết được là bản thân mình muốn tìm người bạn phối ngẫu trong tương lai như thế nào. Nhưng mà tụi em phải giữ một cái luật, đó là không quan hệ trước hôn nhân. Có nghĩa là chỉ quan hệ với người bạn phối ngẫu của mình thôi. Phản ứng của các anh chàng khi mà Nghe xong là kiểu ủa sao vậy ta? Ủa sao giờ này còn có nhỏ này ở đây ta? Sao kỳ. Em cũng gặp thử thách trong chuyện này khá nhiều. Cũng có những bạn gọi là thích em, cũng có yêu nhau một thời gian, nhưng mà em nói no với chuyện đó thì bạn đó lập tức là biến mất luôn. Như vậy có công bằng không? Thì công bằng với bạn, bạn có quyền lựa chọn. Nói chung mỗi người có quyền tự quyết. Bạn cảm thấy cái việc đó quan trọng hơn em thì bạn có quyền đi. Có trường hợp là tụi em yêu nhau gần 1 năm rưỡi và cũng có ý định là tiến tới hôn nhân. Tụi em vẫn có nói chuyện với nhau về quan điểm của mình trong quan hệ tình dục. Thì bạn có kể với bạn của bạn thời buổi gì đâu mà tại sao cổ hủ quá vậy. Nhưng mà em không nghĩ cái đó là cổ hủ, bởi vì my body, my rule. cơ thể tôi, Cơ thể của luật em thì của tôi. luật của em. Tại vì tụi em đã yêu nhau và có nghĩa là đã nghĩ tới chuyện kết hôn rồi, thì tại sao không có... Đợi thêm một tí nữa. Dạ. Nhưng mà giới hạn của khoái lạc mà các em có thể được phép cùng nhau, nghĩa là mức độ xa trong mối quan hệ gần gũi của tụi em là đến mức độ nào? Nắm tay được không? Dạ được chứ. Hôn nhau. Khu đồ hôn. French kiss, Dạ được. hôn nặng hôn nhẹ, Được, tùy theo nơi đặt nụ hôn. từ đây trở lên. Có những thứ có thể mang lại cái khoái lạc cho người ta vượt trội so với tình dục. Một buổi nói chuyện thật sự đi sâu vào nhau, đến mức em cảm thấy em không cần phải đưa tay chạm người đó, nhưng mà bằng kiến thức, cảm giác, tất cả mọi thứ em cảm thấy thật sự đó là một cuộc hòa quyện. Có khi người ta chỉ cần ngồi bên cạnh nhau và cùng nghĩ về một thứ và không cần nói ra, và em biết người đối phương. Và nếu các bạn cho rằng là tất cả các tư thế phịch, chịch, xếp hình, làm tình, sex là tất cả những gì các bạn có thể có để tiếp cận một người đồng giới hoặc là khác giới, thì thật tệ. Tại các bạn chưa biết biên giới của khoái lạc là gì. Cái điều khó cho cái người con gái này đó là một anh chàng phải thật sự là cái trí lực cao. Và bạn ấy nên là một người đủ bao dung và đủ tôn trọng. Em có bao giờ đặt ra một cái trường hợp là vì em tôn trọng người bạn của mình và cho phép người bạn mình quan hệ với người khác, phạm tội với người khác,
mà vẫn duy trì mối quan hệ trong trẻo với em không? To be fair. To be fair, bọn tớ sinh ra thì một tuần ít nhất 3 cử. Bọn tớ lại không bị khống chế nè. Thật ra cái đó thì lại không phải là tình yêu á, nó giống như là một nhu cầu về cảm xúc. Thì nói vậy làm bạn thôi, đừng gọi nhau là người yêu. Nếu bản thân những người trong tôn giáo của em phạm tội, hình phạt là gì? Tùy theo mức độ. Thì trước đây cũng có trường hợp là có bạn có thai trước, nhưng mà thật ra em cảm thấy là cái cách xử lý của những người ở đây á, rất là văn minh đó. Có người nói cho bạn ấy biết là như vậy là lỗi và bạn ấy sẽ không được dự lễ, gọi là trong một khoảng thời gian, nhưng mà mọi người luôn giúp đỡ bạn đấy cho tới khi bạn đấy sinh con, tại vì bạn đó là mẹ đơn thân. Phải nói cho người ta biết là người ta sai ở đâu và người ta bị lỗi gì, nhưng không được ngưng yêu thương người đó. Và đứa trẻ đó không phải là tội lỗi, Dạ. hành vi mới là tội Đúng lỗi. rồi. Tôn giáo nào cũng có những cái lề luật mà thật sự là người trẻ rất nên chiêm ngẫm. Chị ủng hộ là khai phóng tình dục, tự do tình dục, nhưng mà đó là một thứ tự do có lý trí, một chọn lựa tự thân mình, một chọn lựa có cân nhắc. Chúng ta nói đến chữ tự do và chúng ta điên rồ lao ra ngoài kia và không có cân nhắc về đối tượng. Thượng vàng hạ cám trong chương trình Love is Blind, chớ bao giờ, theo chị nghĩ là các bạn trẻ chớ bao giờ hiểu lầm rằng là chúng tôi ở đây để ủy là LGBT một cách vô lối. Khi bạn đã phải kinh qua đau khổ, khi bạn đã tự hỏi trái tim mình và cả cơ thể của mình, và bạn chấp nhận chọn lựa nó đi ngược lại rất nhiều áp lực của xã hội và gia đình, thì hãy trân trọng chọn lựa đó, có trách nhiệm với nó bằng cách suy nghĩ thật kỹ về nó. Chị tin rằng là nếu mà em gặp một người tình lý tưởng và em cảm thấy sự hòa hợp tối đa về linh hồn rồi, mà lúc này thì tất cả các nhà hàng tiệc cưới thì lại bận hết rồi, và em sẽ phải chờ đến khoảng 6 đến 8 tháng nữa hoặc là năm sau nữa, mà bây giờ mắc quá rồi, thì anh ấy sẽ thề với em là đằng nào sống chết thì cũng sẽ cưới thôi. Mà một khi em đã nói là cái cơ thể mình nó là cái thánh đường, mình chưa đi vô thánh đường để làm lễ với nhau được, cho anh chui vô thánh đường của em được không, thì em sẽ ứng xử như Vẫn là không chứ con gì nữa. nhưng mà đằng nào cũng sẽ cưới, giờ cho vô tham quan cái thánh đường trước được không? Tham quan ngoài công viên thôi, ý là đi vòng ngoài sẽ đi vòng vòng. Đi vòng vòng đó thôi. Dạ đúng rồi. Không có được đưa tay chạm vô hiện vật. Dạ. Em chưa dẫn ai vào đó mà. Giống như nhà thờ Đức Bà bây giờ là không có cho khách du lịch đi vô, thì cũng phải có cái người đứng ở trước nói là thưa quý vị, ở bên trong có một bức tượng rất là giá trị, bên trong có những cái cửa sổ ghép kiến rất là đẹp, khi ánh nắng chiếu vô nó tùm lum màu hết. Thì cô gái chưa có trải nghiệm về tình dục, em sẽ bảo đảm với người chồng tương lai của em như thế nào nếu giả sử em yêu một người đủ để cưới, rằng là bên trong sẽ có những điều tuyệt vời và thú vị khi chính em chưa đủ kinh nghiệm để làm cho nó thú vị và tuyệt vời. Có những cái môn học á mà mình không thể nào học một mình á. Em sẽ cùng học với người ấy. Dạ. Có những cô gái chọn lựa cho một cuộc hẹn hay là những cuộc hẹn không nhiều. Dạ. Em thuộc loại đó. Em không phải là cô gái mà người ta nhìn vào mình sẽ date cô này, mình sẽ đưa cô này đi nhảy và cô này sẽ mượn rượu tỏ tình và chúng ta sẽ chill với nhau. Em là cô gái không có mặt trong những cuộc vui đó. Em á là rất thích đi quán rượu, nhưng mà em tới đó em chỉ uống mocktail thôi. Em uống ở đó tới mức mà những cái anh bartender là biết luôn cái cô nào mà tới đó mà uống mocktail nhiều round là cô Khánh, không có ai khác hết. Người ta tạo ra cái mocktail là có lý do. Dạ, đúng dành rồi. cho những người như em. Hồi trước thì em cũng thích uống trà sữa, mà sau này em không uống trà, cái em vẫn thích uống trân châu, thì tự nhiên họ create ra cái gọi là sữa tươi trân châu đường đen. Nói chung là không thể nào tiêu diệt một người như em hết. Em chính là con gián. Cái sự khác biệt đó, bạn cần một người bạn có máu phiêu lưu cao. Em không hẳn là loại con gái quá hot, bốc lửa để mà kích thích một chàng trai phải đưa em lên giường. Chính ra mẫu con gái như thế này rất kích thích. Yeah. Nó weird. Kích thích cái sự tò mò. Cái sự tò mò và ngay cả bản năng chinh phục. Bản năng chinh phục là một thứ bị thui chột không kém gì hormone nam tính trong các chàng trai trẻ bây giờ. Đó là tại vì bây giờ chả còn cái gì để mà chinh phục nữa. Mọi thứ được có quá dễ dàng. Một cú fling trong một quán bar và người ta có thể đi về với nhau. Không có một đỉnh núi cao để vượt qua. Bạn đòi hỏi không chỉ là bạn sức đúng loại nước hoa và cô gái sẽ ngã lăn đùng ra trên giường, mà não bạn có bao nhiêu nếp nhăn, chứ không phải là có bao nhiêu cái vạch ở trên vùng áp của bạn. Thì đây là một thách thức rất lớn cho bản lĩnh đàn ông.
hoặc bất kỳ ai muốn lại gần và làm tri kỷ của một cô gái kiểu như thế này? Có một cái term, có thể có những người đó maybe là sẽ bị thu hút bởi Vanessa Trơn, sapiosexual. Maybe. Đừng dịch ra cái này nhưng mà chị gọi sapio là brain fuckers. Ok. Xin chào, mình là Jane. Mình là Du Kỳ Nguyễn. Năm nay mình 26 tuổi. Công việc hiện tại của Du Kỳ là kinh doanh cùng với lại gia đình của mình. Đây là Maxi Cola, được làm từ rượu Jose Cuervo Traditional với Coca-Cola và chanh. Jane theo đạo Mormon cho nên là Jane sẽ không uống rượu bia hoặc là sử dụng các chất kích thích và sẽ không có quan hệ trước hôn nhân. Bạn có muốn mặc đồ đôi với người yêu không? Chẳng hạn như là mình mặc áo trắng hay là mình mặc áo đen thì người yêu của mình mặc quần đen, mặc áo trắng, có nghĩa là nó phải đối lập chứ không phải là mặc hai cái áo y chang nhau hay là hai quần y chang nhau. Mình không thích kiểu đồ đôi như thế. Mình thích là đồ đôi ở đây có nghĩa là cái màu nó sẽ hòa hợp với nhau thì nó sẽ nhìn nó thời trang hơn là cái việc là mặc hai cái áo in hình giống nhau. Trâm cũng rất là đồng ý bởi vì nó có hai cái khái niệm là đồ chị em sinh đôi và đồ đôi. Cho nên là Đúng rồi. dạ. Điện thoại và laptop, cái nào thông minh hơn? 1, 2, 3. Điện thoại. Laptop. Có smartphone mà chứ đâu có smart laptop đâu. Nhưng mà không có smartphone Pro nhưng mà có MacBook Pro. Bạn thích an toàn hay mạo hiểm? 1, 2, 3. Mạo hiểm. An toàn. Thả điện thoại xuống lầu hay thả con mèo xuống lầu? 1, 2, 3. Thả Điện thoại. Bạn cần có nhiều thời gian hơn hay cần có nhiều tiền hơn? 1, 2, 3. Thời gian. Bạn thấy thay đổi quá khứ hay biết trước tương lai? 1, 2, 3. Không cái gì hết. Biết trước tương lai. Mỗi người take một shot vì các bạn đã thua. Em có thể take 2 shot cũng được. Ok. Yes. Đa tạ. Cảm ơn rất nhiều. Ủa không uống hả? Ok. Vậy em take 2 shot nha. 2 shot. Nice move. Bạn sẽ cảm thấy như thế nào nếu người yêu quên ngày kỷ niệm yêu nhau? Cảm thấy hơi kỳ. Thấy hơi buồn nữa đúng không? Bình thường á thì Jane sẽ là cái người quên nhiều hơn. Ồ, vậy hả? Ờ. Thường á những cái ngày đó nó sẽ, nói chung là nó sẽ rất là đặc biệt á. Nghĩa là Đúng rồi. mình sẽ không có quá nhiều ngày để nhớ đâu. Có thể là sẽ nhớ nhưng mà vậy như là Tại sao lại quên cái ngày đó đúng không? Không có nhớ trước để có thể chuẩn bị á. Chẳng hạn như là một Ví dụ như- tháng nữa nó đến thì không phải là từ hôm nay là mình đã trông mong đến ngày đó đúng không? À. Mà chẳng hạn như cách một tuần. Khoảng Đúng không? cách khoảng 1-2 ngày thì sẽ chợt nhớ ra. Trời ơi, chợt nhớ ra hả? Nó rất là phũ phàng ấy. Ôi, nếu như mà chợt nhớ ra thì rất là đau lòng. Tại vì thật ra là ngày nào cũng vui hết cho nên là ngày kỷ niệm nó chỉ là làm đậm hơn thôi. À, ok. Bắt đầu. I know that song but không nhớ tên, không nhớ tựa. Nguyễn Trọng Tài, Nguyễn Trọng Tài. Ôi, Nguyễn Trọng Tài vai này vai. Hồng Kông 1. Yeah. Ôi. Lên đâu gặp nhau dưới mưa trái tim ngại ngùng. Ôi, bài này Hương Tràm, Mai Tài Phến, Quỳnh Lập. Tựa đề là Em Gái Mưa. Chính xác. Chính xác.
người lạ ơi. Các bạn đã thắng. Đúng rồi đấy. Và phần thưởng của hai bạn nằm ở trong cái bong bóng, mấy cái bong bóng đằng sau. Và hãy đọc phần thưởng. Trao đổi quà cho nhau. Ôi em rất thích mở quà đấy. Móc khóa à? Magnet và móc khóa. À, nghĩa là hít lên tủ lạnh được luôn đúng không? Đúng rồi. Welcome to my miniature mini world. Là chào mừng đến với cái thế giới thu nhỏ của tôi. Tại vì đó là công việc chính của Trang. Trang làm thợ thủ công, handcrafts, miniatures. Thì cái đó là Trang làm. Tại vì Trang rất là thích nấu ăn và thích những cái thiết kế về bếp. Cho nên là chào mừng bạn đến với thế giới của Trang. Bạn có thích không? Em rất thích, thật ra em chưa bao giờ nhìn thấy cái này ở ngoài. Em được tặng một cái nến. Chúc bạn có một buổi tối nhẹ nhàng và thư giãn. Xin lỗi vì đã không chuẩn bị kịp một tấm thiệp đàng hoàng, nhưng mà tấm lòng thì rất nhiều. Chữ viết của bạn như thế nào? Dạ đọc được. Nó hơi lộn xộn chút xíu. Nên em nghĩ là nội tâm của bạn cũng cần phải sắp xếp lại một chút. Chữ của em rất xấu. Ở nhà em cũng có một sưu tập nến. Tại vì em thích đốt nến để cho nó khử trùng không khí nè. Quá tuyệt vời. Em đã tặng được cái món bạn thích. Cái quan trọng không phải là món quà như thế nào, mà là tặng được món mà người ta thích. Bạn có thích quà của mình không? Có, thực ra là chưa bao giờ mà thấy những cái kiểu đồ như vậy. Thì thật thế là Chuông cũng thích nấu ăn. Xong rồi cũng thích đồ decoration, đồ decor trong bếp. Rồi cũng thích thiết kế bếp. Nói chung là thích những công việc liên quan tới bếp. Và ở nhà thì kiểu như là bếp cũng là một lãnh thổ riêng của em ấy. Có nghĩa là người đàn ông của em mà bước vào thì không được đụng tới cái bếp của em. Ngồi đó ăn thôi. Bạn muốn nhận một món quà tinh thần hay vật chất? Cả hai. Cả hai, có nghĩa là một món quà tinh thần tức là mình thích, nhưng mà nó còn vật chất nữa. Thật ra món quà tinh thần không thì nhiều khi một nụ hôn hay gì đó nó không đủ. Nhưng mà vừa phải vật chất nữa, nó sẽ hiện hữu trước mặt hơn. Em thì em sẽ chọn món quà tinh thần. Tinh thần có nghĩa là gì? Không phải là tinh thần là một nụ hôn, mà là tinh thần nghĩa là bạn đã phải hiểu được là tinh thần nó đang thiếu cái gì. Ví dụ như em đang thiếu tiền, hãy cho em tiền. Thì đó là món quà tinh thần. Một món quà tinh thần ẩn sau đó là vật chất. Bây giờ tinh thần tôi đang kiểu nghèo đói quá, tự nhiên cái cho tôi cái bánh thì nó không có giải quyết được cái vấn đề của em. Tinh thần là phải thấu hiểu nhau, phải biết là cái partner của mình đang có vấn đề gì. Ví dụ nó đang đói bụng thì cho nó ăn bánh được, nhưng mà nó đang thiếu tiền thì không thể nào cho nó ăn bánh không, mà phải cho nó tiền. Bắt đầu. Ok. Dễ hả? Nhẹ thôi, Đếm nhẹ nha. nhàng thôi. 1, 2, 3. Ok. Làm lại đi, lại đi. 2, Nhẹ thôi, 3. nhẹ thôi. Ok. Một trái. 2, 3. Rồi tiếp Hai luôn, trái. tiếp đó 2, luôn. 3. Sorry. 2, 3. 3. Rồi, tiếp luôn. Đúng rồi. Nữa luôn. 2, 3. Các bạn còn 20 giây. Nữa luôn, nữa luôn. Ừ, đúng rồi, tiếp luôn. Tiếp luôn. Nhẹ Qua thôi, nha. nhẹ thôi, nhẹ thôi. Nhẹ thôi. Qua nha. Ok. 7, 6, 5, 4, 3, 2, Qua 1. nha. Ok. Hết giờ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Các bạn đã thắng. Yeah. Phần thưởng là ảnh lúc còn nhỏ của đối phương. Ôi, dễ thương quá. Giờ thật ra hồi nhỏ em rất xấu nha. Mẹ em bảo là càng lớn càng xinh hơn hồi bé. Của John chắc Lúc đó Chung 3 tuổi. Hình này em đoán Yuki chắc là lớp 1. cái hình đó hình như là lớp lá nhỉ. Nếu được thì các bạn có muốn trao đổi cái hai tấm ảnh này hay không? Để giữ luôn. Trang thích giữ hình của Trang. Nè, thật ra là tụi mình rất match nhau luôn. Là tôi cũng muốn giữ hình của tôi. Ok, thì để lại lần sau ghế đi. Ok.
Bạn sẽ làm gì khi phát hiện người yêu đang say nắng một người khác? Trong mối quan hệ thì nó sẽ có một phần là họ bị mất tín hiệu với mình thì họ mới có thời gian để say nắng người khác, thì sẽ nói chuyện thẳng thắn với nhau xem là chuyện này đang xảy ra trong mối quan hệ này. Nếu như mà chỉ là cảm nắng thôi, tại vì thật ra là cũng có nhiều người mình crush họ vì tài năng hay là vì họ có một cái đức tính gì đó mà mình cảm thấy là mình thiếu, nên mình cũng có thể cảm nắng người ta, thì chuyện cảm nắng thì rất là bình thường. Ở đây ghi là phát hiện người yêu mình đang say nắng một người khác. Thực ra thì mình thì cảm thấy là nó hơi nghiêm trọng một tí. Đối với mình thì là không cần nói chuyện, không cần phải hỏi. Thật ra đến lúc đấy thì không cần phải hỏi nữa, mà thật sự là một mối quan hệ là mình đã phải trao đổi hàng ngày. Nếu như mà thật sự là chỉ cần có một cái vấn đề gì đó từ trong lòng của mình á, thì mình đã biết được điều đó rồi. Đến khi mà một trong hai người mà cảm nắng một người thứ ba á, thì nếu như mà là Yuki thì Yuki sẽ không nói chuyện, mà là bản thân Yuki sẽ chủ động end mối quan hệ đó luôn. Thì bản thân mình rất là serious, kiểu như hơi ích kỷ một tí á. Mình không thích cái từ phát hiện tức là bạn giấu. Còn đối với mình chẳng hạn như mình thích ai hay là như thế nào đấy thì mình sẽ nói luôn là thấy bạn này dễ thương quá ha, bạn kia dễ thương quá ha, chứ mình không cần phải giấu. Trang có một cái quan niệm như vậy trong tình yêu, đó là tình cảm thì nó sẽ không có sự chiếm hữu trong đó. Có nghĩa là nó là hai cá thể độc lập và họ chọn đi bên cạnh nhau. Có nghĩa là tôi chọn bạn, bạn chọn tôi, tụi mình đi với nhau, chứ không phải là tôi yêu bạn cho nên bạn phải yêu ngược lại tôi. Cho nên nếu như nó có một cái vấn đề gì đó thì chắc chắn là do cái bánh răng nó không có khớp với nhau. Mà bánh răng nó không khớp với nhau thì có thể là do đối phương, hoặc có thể là do mình phải trao đổi thì mình mới biết cái vấn đề nó nằm ở đâu. Trên đời này có rất là nhiều người tốt, mình cũng tốt thì cũng sẽ có người tốt hơn, cho nên là cái việc người ta cảm nắng một cái người nào đó thì là chuyện bình thường. Chủ yếu là có cái vấn đề đó mình phải đặt lại cái câu hỏi cái khúc ban đầu, tại sao là đối phương chọn mình, tại sao mình chọn đối phương để đi với nhau, thì nên cho nhau có cơ hội để nói ra. Nhiều khi người ta chỉ là cảm nắng sương sương thôi, cái tự nhiên mình end cái mối quan hệ đó thì đôi khi mình sẽ là người hối hận. Bởi vì ai cũng phải có bài học hết á. Đôi khi cái việc mà họ cảm nắng cũng là một bài học của họ nữa. Cá nhân mình thì mình tôn trọng cái suy nghĩ của bạn, nhưng mà Trang nói là không có cái sự sở hữu á, thì mình cảm thấy nó hơi thiếu. Tại vì thường tình cảm nó hơi ích kỷ một tí, nó hơi là của nhau một tí, thì nó sẽ rất là nồng cháy, đại loại là như thế, chứ không phải là hai cá thể nữa. Thật ra giống như Trang nói, tụi mình nó có thể là bạn thôi, hoặc là có thể là bạn thân, có thể là tri kỷ, nhưng sẽ rất khó là người yêu. Tại vì là người yêu á, thường thì phải ích kỷ một tí thì cái tình cảm nó mới hay ho, thì nó mới gọi là cháy lâu được. Chứ còn nếu như mà tụi mình chỉ đơn giản là những cá thể bình thường ấy thì nó sẽ quá là nhạt nhòa. Tình yêu nó là một cái sự vị tha nữa, không hẳn là mình phải xâm chiếm người ta, mà mình phải làm sao để cho người ta tự nguyện người ta. Có nghĩa là trong mối quan hệ nó nên có cái việc được confirm á. Hiểu rồi. Ok, thế thì Yuki sẽ nghĩ như thế này. Cái tình cảm đối với Jen nó rất là nhẹ nhàng, nhưng mà đối với tôi á, cái tình cảm thì nó phải bùng cháy. Một khi mà đã yêu á là phải yêu hết mình, còn không á thì quen chơi thôi. Bạn bè thì quen chơi, đi uống nước, đi xem phim thôi. Cái tình cảm nó sẽ rất là nhẹ nhàng, ngày này qua tháng nọ. Nhưng mà còn đối với Yuki thì Yuki muốn một cái cảm xúc nó phải mãnh liệt hơn một tí. Tại vì tụi mình còn trẻ mà, tụi mình chưa đến ông bà anh, chưa quá là già. Tụi mình phải tận hưởng những gì mà tuổi trẻ của tụi mình cho phép. Đối với Trang nha, tình yêu nó sẽ là cái sự toàn tâm toàn ý. Nồng cháy nó không phải nhất quyết là kiểu phải giằng co cấu xé nhau, phải kiểu lúc nào cũng nghi ngờ ghen tuông, mà nó là cái sự tin tưởng. Thì cái sự tin tưởng nó đến từ đâu? Nó đến từ cái giai đoạn đầu khi mà mình tìm hiểu á. Mình chọn cái người bạn đó là bạn đồng hành của mình thì mình phải có thời gian đầu tư tìm hiểu họ. Hiểu một con người không phải là hiểu về cái ngoại hình của họ, không phải là hôm nay họ mặc đồ như thế nào hay là họ ăn món gì, họ đi xe gì, mà hiểu về cái bản chất của họ. Tại sao họ lại có sự lựa chọn như vậy? Thì khi mình hiểu về bản chất của người ta rồi á, mình sẽ biết được là họ với mình có match với nhau hay không, có phù hợp với nhau hay không. Thì rồi. Khi vậy á, cái việc mà họ thích một người khác, mình cũng sẽ hiểu là họ sẽ thích cái người đó theo khía cạnh nào. Ok, tôi hiểu cái ý này. Trước khi sex, bạn có những yêu cầu gì đặc biệt không?
Mình khoan nói tới việc là trước khi xét đi, mà mình nói tới cái việc là thật ra Yuki cảm thấy rất là tiếc khi mà về đạo của Jen thì không cho phép là xét trước hôn nhân. Thật ra là tiếc cho tất cả những người sau nữa, chứ không phải là cho bản thân, chứ không phải cho bản thân Yuki nha. Mình đang nói chung chung là như thế. Sẽ rất là nghiêm trọng khi mà mình nói chuyện về đạo, nhưng mà đạo của Jen rất là healthy luôn, không uống bia, không hút thuốc, không chất kích thích. Nhưng mà còn về cái sex á, nó là một cái chuyện trong xã hội bây giờ nó rất là cần thiết để mà quyết định được là mình có đi đến cái mối quan hệ đó hay không. Thì có bao giờ Trang suy nghĩ lại là mình sẽ fix một cái gì đó, tại vì trong bản thân của mình mà nó ngoài cái đạo của Trang đang theo không? Mình sẽ không bàn tới chuyện tôn giáo ở đây, tại vì cái suy nghĩ mà sẽ giữ chuyện đó cho hôn nhân là Trang có trước cả khi Trang vào đạo nữa. Sex á, nó không chỉ là hai câu chuyện của cái cơ thể của mình, nó là câu chuyện của cái tâm hồn của mình nữa. Phải cảm thấy thoải mái với một cái người đó, phải cảm thấy là an toàn với người đó, phải cảm thấy là họ thực sự thấu hiểu mình, thì Trang mới có thể có cái chuyện đó xảy ra. Để được tới cái mức đó thì chắc chắn là sẽ phải take một cái thời gian rất dài. Thì khi mà mình đã take một cái thời gian rất dài với nhau rồi thì tại sao không nghĩ tới một cái chuyện nghiêm túc hơn, đó là hôn nhân. Cái quan trọng á là Trang tìm bạn đồng hành chứ không phải là tìm bạn tình. Đúng là sex nó rất là nhạy cảm, thì có rất là nhiều người á, họ ngại nói chuyện đó với bạn phối ngẫu của mình, thành ra sẽ có một lúc nào đó cái mối quan hệ nó sẽ break. Nhưng khi mà họ có vấn đề trong chuyện đó và họ có thể làm bạn với nhau trước đây á, thì tới cái thời điểm đó họ có thể ngồi xuống nói chuyện với nhau là vấn đề của anh như vậy, vấn đề của em như vậy, chúng ta có thể ngồi lại với nhau giải quyết hay không. Thì chúng thấy cái đó mới thật sự là cùng nhau giải quyết vấn đề. Trước đây á, Trang đã bao giờ yêu một người nào đó và phải chia tay vì chuyện là không tiến tới hôn nhân để have sex chưa? Có. Qua cái chuyện đó, Trang vẫn giữ nguyên cái suy nghĩ của mình. Đúng vậy, Trang cũng có một cái mối quan hệ là cũng muốn tiến tới hôn nhân, và cũng có vấn đề là bạn đó muốn quan hệ trước hôn nhân mà Trang không có đồng ý với chuyện đó. Thì thành ra sau đó tụi Trang có chia tay nhau. Nhưng mà thật sự luôn á là mong Trang một lúc nào đó hoặc là gặp một ai đó có thể làm Trang thay đổi được cái việc rằng là cưới xong rồi mới have sex. Ôi tụi mình còn rất trẻ, Trang phải trải nghiệm cái cảm giác đó đi. Nó rất tuyệt vời khi mà tụi mình còn trẻ luôn. Mình không thể nào thay đổi quan điểm của một người khác khi mà họ đã đấu tranh về quan điểm đó rất lâu rồi. Ok. Thật ra là những cái mà Yuki chia sẻ với Trang á, không phải là để bác bỏ về tôn giáo hay là về cái gì đó mà Trang theo đuổi. Thật ra là nếu như mà Trang có một cái ý chí mạnh mẽ để mà theo đuổi được cái việc đó thì vô cùng respect Trang luôn, vô cùng trân trọng và rất là quý một người như thế Thank you. ở cuộc sống hiện tại. Cảm ơn hai bạn. Bây giờ mình sẽ tắt đèn. Và bây giờ thì hai bạn sẽ quyết định trong vòng 10 giây Dustin sẽ đếm. Nếu hai bạn muốn tìm hiểu đối phương thì hai bạn sẽ take một shot. Khi mà bạn take shot của mình, đèn bên phía bạn sẽ bật lên. Nếu một trong hai không quyết định take shot, có nghĩa là không muốn quyết định tìm hiểu đối phương, thì các bạn sẽ không gặp mặt nhau. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Em học được một cái bài học này, nó có nghĩa là đôi khi người ta sẽ không có đồng quan điểm với mình ngay tại thời điểm đó, nhưng có thể trong tương lai thì họ sẽ thay đổi, hoặc là sẽ có một cái sự kiện gì đó khiến họ hiểu hơn về bản thân họ. Em thấy là Yuki là một người biết lắng nghe và sẵn sàng thay đổi bản thân mình nếu như cái việc đó làm cho mối quan hệ nó tốt hơn. Trước đây em cũng có dating với bạn nữ, nhưng mà sau đó thì em biết được là em sẽ được complete nhiều hơn khi mà em đi với bạn nam. Nếu như bản thân em cảm thấy là không tự tin có thể bước cùng Trang thì em sẽ không muốn. Bạn đó có một định hướng về cuộc sống tốt, mạnh mẽ với lại cái quyết định của mình. Bản thân em tự cảm thấy là em không đủ tự tin để có thể đi cùng với lại Trang. Thật ra em rất thích những bạn có một cái suy nghĩ mạnh mẽ như thế, nhưng mà tại vì cái suy nghĩ mạnh mẽ đó nó lại đi khác hướng với em thôi, chứ không phải là nó
chứ không phải là nó xấu hay là nó không tốt, chỉ là hai người đi theo hai cái hướng mạnh mẽ khác nhau. Em và bạn sẽ có thể làm bạn nếu như mà tụi em xem blind test thì là tụi em sẽ biết về nhau hơn và tụi em chắc là tụi em sẽ cảm thấy rất là quý nhau. Bản thân em rất là tôn trọng và rất quý bạn. Bạn có một giọng nói rất là dễ thương. Đây là quà của chương trình. Đây là một cái áo mưa. Nó có một cái slogan: mây mưa nhớ mặc áo mưa. Đây là một cái phần quà đến từ thương hiệu Fragile Spine. Là một cái chiếc bra rất là điệu đà dành riêng cho bạn. Cảm ơn anh. Còn đây là phần quà đến từ Coibito Chocolate, sô-cô-la tươi, cùng với lại voucher 200.000 đến từ nhà hàng Myanmar. Ok. Cảm ơn bạn rất là nhiều đã đến với Love is Blind. Cảm ơn anh. Anh cũng rất là tiếc, nhưng mà anh rất là vui. Em cảm ơn anh Dustin. Ok. Sao? Cảm ơn em đã đến với Love is Blind. Và đây là một phần quà của Durex. Và đây là một chiếc áo mưa với một cái slogan là mây mưa nhớ mặc áo mưa. Ok. Nhớ nha. Yes. Cái này là đúng người đúng của. Đúng người đúng tội. Và đây là một phần quà dành riêng cho em. Đó là một bộ sản phẩm của thương hiệu Profile Man. Profile Man. Yes. Em cảm ơn anh. Còn nữa, đây là một phần quà từ Coibito Handcrafted Chocolate. Wow, chocolate Tươi. Tươi. rất ngon. Yes. Và Cái gì fresh là ngon rồi. đúng. Và voucher 200.000 của Myanmar. Wow. Và đây là chai rượu của nhà tài trợ chính chương trình của em, Jose Cuervo Traditional. Ok, em nghĩ là em sẽ cùng enjoy chai này với lại những người bạn của mình và kể cho mọi người nghe về một người bạn mà em đã xém được gặp mặt. Xém được gặp mặt. Yes. Ok, cơ hội cảm còn ơn lại anh là rất của tụi em thôi. Nhớ coi chương trình nha. Yeah, tất nhiên. Em cảm ơn anh ạ. Thank you so much. Love is black, baby. Trên trần gian mấy ai cho tình yêu mà buồn phí hoài. Hãy học trò đi trước khi nhận lại hết tình yêu như ý thao. Rất là vui. Vui không? Tại sao? Bạn nào cũng đẹp. Tại vì có một bạn thích chị. Hả? Bạn chị đâu có liên quan đâu. Chị có phải là nữ đâu. Không phải nữ chính mặc dù là vẫn từng số 1 đáng lý là bây giờ tao phải nhập một cái bài. Đấy là từng số 1. Số nào tao cũng phải nhắc nhở cho mọi người biết rằng là mình vẫn đang độc thân nhá. Mà mãi không được làm người chơi nhá. Nhá. Thôi cái số của chị là phải là người ở giữa trung tính. Vì cái tính trung tính của chị phải trung hòa mọi thứ cho nên là khó lắm. Đúng không? Chắc là bây giờ vẫn giữ trọng trách để đi làm bà Mai. Đúng rồi. Mà từ đầu đến giờ để tính xem là mình là bà Mai thành công thì có một lần thì là nhớ mãi rồi này. Có một lần là bà Mai thì là nhớ mãi rồi là rất là thành công này. Lần thứ hai thì chưa biết, chưa nhớ ra là có lần nào đã làm bà Mai thành công chưa. ok. Vì là âm thịnh, nhầm Dương Thịnh nhưng mà âm thì hơi suy. Đó, tức là các bạn số lượng các bạn quen các bạn nam thì nhiều hơn là số lượng chơi với các bạn nữ, nên là muốn giới thiệu hơi khó rồi. Còn những bạn nữ nào mà Huyền chơi cùng thì coi là em gái rất thân thiết thì tự nhiên sẽ nảy sinh ra những thứ tính kiểu bảo bọc, xong rồi cảm thấy không ai đủ tốt cho em gái của mình, nên là chưa thành công thế nào đấy. Các cặp đôi thẳng thì chưa thành công. Tham gia Love is Blind bằng cách điền vào form dưới đây và quay một đoạn video tự giới thiệu 2 phút và gửi về email loveisblindshow@gmail.com. Và đừng quên đăng ký kênh Dustin on the Go để theo dõi những chương trình hấp dẫn tiếp theo. See ya!